Mình đọc được ở trên mạng xã hội thì có một số so sánh giữa Cuba và Singapore và có một câu hỏi là Cuba có cơ hội để trở thành Singapore 2.0 hay không? Thực tế là Cuba rất gần nước Mỹ, nếu như không muốn nói là quá gần nước Mỹ. Một bên là nước Mỹ với nền kinh tế lớn nhất hành tinh, những thành phố hiện đại, những tập đoàn công nghệ khổng lồ và mức sống thuộc vào hàng cao nhất thế giới. Một bên là Cuba, nơi người dân vẫn thường xuyên phải đối mặt với thiếu điện, thiếu nhiên liệu, thiếu ngoại tệ và nền kinh tế của nước này đã tăng trưởng chậm trong một thời gian dài. Điều thú vị là càng nhìn kỹ hơn người ta càng cảm thấy rằng lẽ ra Cuba phải giàu có hơn nhiều hay ít nhất là cũng đỡ vất vả hơn nhiều. Quốc đảo này không nằm ở nơi hẻo lánh giữa đại dương. Cuba cũng không bị núi non cô lập như nhiều nước khác. Cuba cũng không nằm giữa sa mạc khô cằn. Ngược lại, đây là hòn đảo lớn bậc nhất của Caribe, lớn hơn 100.000 km vuông, bằng khoảng 1/3 diện tích của Việt Nam. Sở hữu đất nông nghiệp màu mỡ, có bờ biển dài, có khí hậu nhiệt đới dễ chịu và nằm ngay bên cạnh thị trường tiêu dùng lớn bậc nhất trên thế giới, đó chính là nước Mỹ. Chính vì vậy, nhiều người luôn đặt ra một câu hỏi hấp dẫn. Nếu Cuba thực hiện cải cách sâu rộng, mở cửa nền kinh tế, bình thường hoàn toàn quan hệ với nước Mỹ và hội nhập sâu rộng với thế giới, liệu quốc đảo này có thể tạo ra một kỳ tích giống Singapore hay không? Bởi vì Singapore cũng là đảo, Singapore cũng từng nghèo rồi, Singapore cũng từng đối mặt với vô số những khó khăn khi mới giành quyền tự chủ sau khi tách ra từ Malaysia. Thế nhưng từ một hòn đảo gần như không có tài nguyên, Singapore đã trở thành một trong những quốc gia giàu có và thịnh vượng nhất trên hành tinh. Cuba có thể đi lại con đường ấy không? Hay là địa lý, hay là lịch sử và thực sự là kinh tế sẽ dẫn Cuba đến một số phận hoàn toàn khác? Thì nói về số phận của nhiều quốc gia trên thế giới, người ta luôn phải nhắc đến một câu chuyện, đó là địa lý, tức là cái sổ đỏ của quốc gia đó. Cuba thì nằm ở trung tâm của vùng Caribe, Án ngữ cửa ngõ vịnh Mexico, gọi là vịnh Mexico nhưng mà giáp nước Mỹ thì cũng rất là nhiều, và nằm giữa các tuyến đường giao thông kết nối giữa Bắc Mỹ và khu vực Mỹ Latin. Trong lịch sử, đây là lý do khiến người Tây Ban Nha coi Cuba là một trong những thuộc địa quan trọng nhất của mình tại châu Mỹ. Thực tế là khi người Tây Ban Nha đặt chân đến châu Mỹ vào cuối thế kỷ 15 và đầu thế kỷ 16, thì cái khu vực Cuba nhanh chóng trở thành một trong những thuộc địa quan trọng nhất của họ ở tân thế giới. Lý do thì không nằm ở diện tích lớn hay là đất đai màu mỡ, mà còn nằm ở vị trí địa lý gần như hoàn hảo của Cuba mà những nơi khác tại khu vực này hiếm khi có được. Người Tây Ban Nha thì đã khai thác rất nhiều vàng bạc và tài nguyên từ châu Mỹ. Khi những đoàn tàu chở vàng bạc từ Mexico, Peru và các thuộc địa khác vượt Đại Tây Dương trở về châu Mỹ, thì họ cần phải tập kết hàng hóa, và Cuba thường là điểm tập kết quan trọng, cụ thể là Havana. Thế nên người Tây Ban Nha từng gọi Havana với một danh xưng rất kêu và mỹ miều, đó là chìa khóa của tân thế giới. Bởi vì ai kiểm soát được nơi này sẽ có ảnh hưởng rất lớn lên toàn bộ khu vực Caribe. Tầm quan trọng của Cuba lớn đến mức người Tây Ban Nha đã biến Havana thành một pháo đài khổng lồ. Hàng loạt những công trình phòng thủ đồ sộ đã được xây dựng để bảo vệ các hạm đội chở kho báu khỏi cướp biển của Anh, của Pháp, của Hà Lan, những nước cũng dòm ngó và có sở hữu ở khu vực châu Mỹ vào thời điểm bấy giờ. Thế là trong suốt nhiều thế kỷ, trước khi tàu chở hàng vượt Đại Tây Dương, các đoàn tàu từ khắp nơi trong đế chế Tây Ban Nha thường tập trung tại Havana, tại Cuba để hợp thành một hạm đội lớn rồi mới cùng nhau lên đường nhằm giảm nguy cơ bị cướp biển tấn công. Có thể nói rằng ngày xưa, Cuba đối với Tây Ban Nha quan trọng chẳng khác nào eo biển Malacca với thương mại châu Á ngày nay, hay là eo biển Hormuz đối với dầu mỏ thế giới ngày nay. Mất Cuba đồng nghĩa với việc tuyến vận chuyển tài sản khổng lồ từ châu Mỹ về châu Âu bị đe dọa. Vì vậy, Tây Ban Nha luôn coi Cuba là một thuộc địa cực kỳ quan trọng tại châu Mỹ. Ngay cả trong thời đại ngày nay, lợi thế ấy vẫn còn nguyên giá trị. Cuba nằm gần Mỹ hơn bất kỳ một quốc gia nào có diện tích và dân số đáng kể tại khu vực Mỹ Latin. Từ Havana tới Miami chỉ mất chưa đầy 1 tiếng bay. Hàng hóa xuất khẩu từ Cuba có thể tiếp cận thị trường hơn 340 triệu dân Mỹ với một chi phí vận tải rất hợp lý. Ngoài ra, Cuba cũng nằm gần Mexico, ở gần Trung Mỹ, gần kênh đào Panama, một tuyến vận chuyển huyết mạch, và không xa những nền kinh tế lớn ở Nam Mỹ. Đặc biệt hơn, Cuba có diện tích vào khoảng gần 110.000 km vuông, lớn gấp khoảng 150 lần diện tích của Singapore. Điều đó có nghĩa là Cuba có nhiều đất để mà phát triển nông nghiệp, để mà xây dựng nhà máy, để mà làm du lịch, để mà làm các công trình bất động sản. Đây là lợi thế mà Singapore hoàn toàn không có. Nhiều người thường chỉ nhìn thấy khó khăn của Cuba mà quên mất rằng xét riêng về tài nguyên, xét riêng về diện tích
về địa lý thì Cuba đang sở hữu nhiều điều kiện thuận lợi hơn rất nhiều quốc gia giàu có hiện nay. Tất nhiên không chỉ là địa lý, cái sự so sánh giữa Cuba và Singapore không phải là chỉ có yếu tố đấy đâu. Hai quốc gia này còn có khá nhiều điểm tương đồng thú vị, ví dụ như là vạch xuất phát chẳng hạn. Cả hai đều là quốc đảo, cả hai đều từng nằm dưới sự kiểm soát của các cường quốc bên ngoài và cả hai đều bước vào giai đoạn xây dựng đất nước hiện đại vào cuối những năm 1950, đầu những năm 1960. Cả hai cũng đều từng được lãnh đạo bởi những nhân vật có ảnh hưởng rất lớn tới lịch sử quốc gia của mình. Chưa nói đến con người và khác biệt giữa chế độ hai nước thì địa lý một lần nữa lại dẫn chúng ta đến một cái điều, tức là có tương đồng nhưng mà vẫn có khác nhau. Đầu tiên phải hiểu Singapore không chỉ giàu về mở cửa, Singapore còn sở hữu một vị trí địa lý gần như không thể sao chép trên thế giới. Quốc đảo này nằm ngay cửa ngõ eo biển Malacca, một trong những tuyến hàng hải quan trọng nhất hành tinh. Ngày xưa Cuba quan trọng thì bây giờ Singapore là quan trọng. Trong nhiều giai đoạn, gần 1/3 thương mại đường biển toàn cầu đi qua khu vực này, bởi vì ngày xưa là từ châu Mỹ đến châu Âu, còn bây giờ là từ Trung Đông cho tới châu Á, cụ thể là Đông Á, rồi từ châu Âu cho tới châu Á. Dầu mỏ từ Trung Đông sang Đông Á, hàng hóa từ Trung Quốc sang châu Âu, linh kiện từ Nhật Bản sang Ấn Độ, hay hàng hóa từ Hàn Quốc sang châu Phi chẳng hạn, đều có thể phải đi ngang qua Singapore. Cuba có vị trí đẹp, nhưng vị trí này ngày xưa là mặt tiền, bây giờ không còn là mặt tiền thời thượng nữa. Quốc đảo này có thể hưởng lợi từ thương mại khu vực và quan hệ với Mỹ, song không sở hữu lợi thế bắt buộc phải đi qua như Singapore. Điều đó có nghĩa là Cuba có thể phát triển hậu cần, nhưng rất khó trở thành trung tâm trung chuyển hàng đầu thế giới giống như Singapore hay giống như chính Cuba ngày xưa. Nói cách khác, địa lý cho Cuba cơ hội để làm giàu, nhưng địa lý không trao cho Cuba cùng một loại lợi thế mà Singapore đang sở hữu. Nhưng nếu nhìn theo một hướng khác thì Cuba lại có vũ khí của riêng mình. Nếu Singapore mạnh về tài chính và vận tải thì Cuba lại sở hữu một lợi thế khác, đó là du lịch. Chỉ cần nhìn ảnh và xem video là đủ hiểu vì sao người ta coi Cuba là một trong những điểm đến đẹp nhất ở Tây Bán Cầu. Ảnh và video cũng không cần phải chỉnh sửa nhiều. Biển thì xanh màu ngọc bích, bãi cát trắng thì trải dài, khí hậu nhiệt đới thì dễ chịu. Rồi cùng với đó là những cái khu phố cổ mang đậm cái màu sắc từ những cái thập niên trước. Còn nữa đó là những cái chiếc xe hơi cổ từ những năm 60, thậm chí là những năm 50, bây giờ vẫn còn chạy trên đường. Âm nhạc thì sôi động, rồi là lối sống thì tương đối thì cởi mở. Đây là một điều mà hiếm nơi nào trên thế giới còn giữ được. Có thể nói đây là một bảo tàng sống vẫn tồn tại ở trên thế giới. Trước đây, khi Cuba còn phụ thuộc vào Mỹ bởi chính quyền sân sau của Mỹ, thì giới nhà giàu Mỹ thường xuyên tới đây để nghỉ dưỡng, đánh bạc và tận hưởng cuộc sống xa hoa. Nếu Cuba mở cửa hoàn toàn trong tương lai, lượng khách du lịch từ Mỹ có thể tăng mạnh đến mức thay đổi cả nền kinh tế. Chỉ cần một tỷ lệ nhỏ trong hàng chục triệu người Mỹ đi du lịch quốc tế mỗi năm, mà bây giờ họ cứ đến Cuba thì cũng đủ để tạo ra một nguồn thu khổng lồ cho quốc đảo này. Ở khía cạnh này, Cuba có tiềm năng mà Singapore không thể có. Singapore rất hiện đại nhưng không thể sở hữu những bãi biển đẹp như Caribe, những thành phố thuộc địa Tây Ban Nha hay là nền văn hóa Mỹ Latin độc đáo như Cuba. Đây là một lợi thế cực kỳ lớn của Cuba trong tương lai. Nhưng liệu cứ phải mở cửa là xong hay không? Nhiều người nghĩ rằng chỉ cần mở cửa là giàu. Thực tế lịch sử cho thấy điều đó không hoàn toàn đúng. Trên thế giới có rất nhiều quốc gia mở cửa nhưng không tạo ra được phép màu kinh tế nào. Ngược lại cũng có những quốc gia tận dụng rất tốt cơ hội để hội nhập và vươn lên mạnh mẽ. Điều quyết định không nằm ở việc là mở hay là đóng, đó là cách vận hành nền kinh tế sau khi cánh cửa được mở ra. Một nền kinh tế có thể thiếu tiền trong giai đoạn đầu, nhưng nếu thiếu con người mà thế giới hiện đại đang cần, những con người của AI, của thời đại Internet, của sự hiện đại, thì mọi chuyện sẽ khó khăn hơn rất nhiều. Điều đáng tiếc là Cuba thực ra có nền giáo dục khá tốt. Quốc gia này nổi tiếng về đào tạo bác sĩ và có tỷ lệ biết chữ rất cao. Tuy nhiên, khi mà cơ hội để mà kiếm tiền trong nước còn hạn chế, thì nhiều người đã lựa chọn tìm kiếm tương lai ở nơi khác. Nếu Cuba muốn bứt phá trong tương lai, thì họ sẽ phải giải quyết bài toán giữ những người giỏi ở lại, thậm chí thu hút những người Cuba ở nước ngoài quay trở về đầu tư, làm việc và khởi nghiệp. Mà người Cuba ở nước ngoài thì rất là cực đoan, có lẽ là cực đoan hơn những người Việt Nam thế hệ cũ mà sống ở nước ngoài. Đây mới là yếu tố quan trọng, bởi không một quốc gia nào có thể phát triển bền vững và liên tục nếu mất đi những người giỏi nhất của mình. Cuối cùng, câu hỏi Cuba có thể trở thành Singapore mới hay không mà nhiều người đặt ra, có lẽ thật khó để tìm được một đáp án thỏa đáng. Bởi Singapore là kết quả của một vị trí địa lý đặc biệt, một thời điểm lịch sử đặc biệt, một mô hình phát triển rất riêng. Không một quốc gia nào có thể sao chép hoàn toàn câu chuyện của Singapore. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là Cuba không có tương lai.
Ngược lại, nếu một ngày quốc đảo này thực hiện cải cách sâu rộng, mở cửa kinh tế, tận dụng lợi thế nằm sát nước Mỹ, phát triển du lịch, vận tải, sản xuất, thu hút đầu tư nước ngoài, Cuba hoàn toàn có thể tạo ra một cuộc lột xác ngoạn mục. Có thể họ sẽ không trở thành trung tâm tài chính toàn cầu như Singapore. Có thể họ sẽ không trở thành cảng trung chuyển lớn bậc nhất thế giới. Nhưng Cuba có cơ hội trở thành một nền kinh tế năng động tại khu vực Caribe, cửa ngõ kết nối Mỹ với khu vực Mỹ Latin và là một trong những điểm đến du lịch hấp dẫn bậc nhất trên hành tinh. Nói cách khác thì mục tiêu thực tế nhất của Cuba không phải là trở thành Singapore thứ hai, mà là trở thành một phiên bản Cuba tốt nhất của bản thân mình. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.